Xin chào các bạn, mình là Xuân Tài, đồng sáng lập kênh MMF Forex. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể đi sao chép những cái chiến lược của các cái nhà cung cấp chiến lược ở trên hệ thống sao chép của Xnet có tên là Social Trading. Thì tôi có thể sơ qua một chút về các cái kênh kiếm tiền online, gồm là vàng này, rồi các cặp tiền tệ hay là dầu hay là coin, các mã chứng khoán, các chỉ số chứng khoán vân vân. Đó là trên thị trường Forex. Ngoài ra thì chúng ta có thể đầu tư trên thị trường coin. Sàn Forex thì cũng có cái cặp coin, nhưng mà nó là một cái lĩnh vực cũng hơi riêng một chút. Thị trường coin thì có những cái sóng mà có những cái mã coin nó bay tới vài trăm lần, thậm chí nghìn lần. Như Bitcoin thì không biết bao nhiêu nghìn lần. Thì ngày xưa giá của nó chỉ từ 0,000 bao nhiêu đô thôi, và lúc cao nhất là 65.000 đô. Chứng khoán Việt Nam cũng vậy, nó cũng sẽ có những cái sóng và chúng ta cần phải chờ đợi. Chứ nếu mà chúng ta đầu tư ở bất cứ thời điểm nào mà chúng ta cũng vào thì chúng ta sẽ rất dễ là thua lỗ, bởi vì với thị trường coin, khi mà thị trường sóng xuống nó cũng chia hàng bao nhiêu lần. Như vừa qua là nó có thể chia tới hàng chục lần, thậm chí có nhiều mã chia tới vài chục lần. Và nếu chúng ta bắt sai sóng thì chúng ta cũng lỗ không còn gì. Nếu những ai mà giữ thì sẽ không còn cái gì cả. Thời điểm tốt nhất là khi mà nền kinh tế là có những cái dấu hiệu của việc suy thoái kinh tế, thị trường mà bước vào suy thoái hoặc là chiến tranh thì nó lại rất tốt cho cái việc mà đầu tư chứng khoán. Khi mà thị trường bước vào suy thoái này, các cái năm trước kia, lúc mà Bitcoin đạt đỉnh 20.000 đô thì cái ngày đấy là ngày suy thoái kinh tế. Và khi vừa qua thì Bitcoin đạt ở cái mốc mà 65.000 đô thì thị trường lại bị rơi vào cái tình trạng là Covid. Các nền kinh tế là gần như là đóng băng, không thể nào mà có những hoạt động kinh tế hiệu quả được. Khi đó thì cái dòng tiền nó không thể nào mà đưa vào lưu thông kinh doanh được, và cái dòng tiền như thế thì nó sẽ bị dư thừa, bởi vì nó không thể nào kinh doanh. Khi mà kinh doanh thì nó càng thua lỗ, cho nên là cái dòng vốn lúc này nó sẽ bị đổ vào coin và nó bị đổ vào chứng khoán. Cho nên là chúng ta sẽ chỉ đầu tư coin khi mà cái dòng vốn nó bị tắc nghẽn, nó không thể đưa vào lưu thông kinh tế được. Nếu như lãi suất mà có thể cao lên tới 18-20% thì cái thời năm 11-12 thì lúc đó cũng là cái thời thì có thể đầu tư được coin. Chứng khoán cũng thế, khi mà cái dòng vốn mà như vừa qua Covid xong thì bắt đầu là cái dòng vốn nó rút ra để nó đầu tư làm ăn, thì lúc đó là chúng ta cũng không nên tham gia vào chứng khoán nữa, chúng ta phải rút ra, bởi vì cái dòng vốn lúc này nó bị rút ra rất là mạnh mẽ. Đối với các bạn mà có kinh nghiệm giao dịch rồi, có thể kiếm được tiền trên Forex rồi, thì mình cũng muốn các bạn là đăng ký thêm một cái tài khoản để có thể cung cấp được cái chiến lược của mình lên cái hệ thống sao chép giao dịch của bên Xnet. Vì sao lại làm như thế? Là tại vì khi mà chúng ta có thể giao dịch kiếm được tiền trên thị trường rồi thì chúng ta sẽ đưa được cái chiến thắng này đến để mọi người có thể cùng sao chép để cùng có được những cái thắng lợi trên thị trường. Ngoài cái lợi nhuận mà chúng ta có thể giao dịch trên cái đồng vốn của chúng ta thì chúng ta sẽ có được cái lợi nhuận kép. Có thể là hoa hồng ở đây chia ở mức 5% hay 10 hay 20% thì tùy các bạn đặt cái tiêu chí cho cái chiến lược của mình. Nhưng mà nếu như chúng ta mang lại được lợi nhuận cho cả cộng đồng thì cái lợi nhuận của chúng ta nó sẽ nhân lên rất là nhiều lần, vừa là kiếm tiền cho chúng ta mà lại vừa có thể kiếm tiền được cho cộng đồng. Điều này sẽ rất là tốt, nhưng mà để làm được điều này thì các bạn cần phải rèn luyện, bởi vì cái thị trường Forex là thị trường đầu tư rất là rủi ro, cho nên là đa phần mọi người là giao dịch là thua lỗ. Có những cái trải nghiệm mà chúng ta phải rèn luyện rất là nhiều thì có thể có được những cái chiến thắng để có thể hỗ trợ được cho cộng đồng. Bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn là có thể mở được cái tài khoản và có thể đưa được cái chiến lược của mình đến cái cộng đồng của Xnet, nơi mà có rất nhiều các nhà đầu tư đang chờ sẵn. Tôi
cũng xem qua rất nhiều những cái broker khác, những nhà môi giới khác, thì tôi thấy Xnet là đang có một cái số lượng khách hàng tiềm năng đang là số 1. Rất nhiều khách hàng, chỉ cần là các bạn có thể đưa được những cái chiến thắng một cách ổn định lâu dài. Đối với nhiều bạn mà giao dịch mà tham cái lợi nhuận nó quá lớn thì các bạn cũng cần phải rèn luyện rất là nhiều để làm sao có thể mang lại được cái lợi nhuận nó phải ổn định. Chứ nhiều bạn đưa chiến lược lên nhưng mà vẫn đi vào một cái lối mòn, đấy là muốn giao dịch với khối lượng rất là lớn để chiến thắng, muốn là x2, x3, x10 gì đấy trong một tháng. Đồng thời vì đấy thì rủi ro cũng rất là lớn và chúng ta có thể cháy tài khoản rất là nhanh chóng. Như thế thì chúng ta sẽ rất khó để có thể đi được đường dài. Mình đã biết được nhiều các cái bạn đưa chiến lược lên trên social và các bạn đưa ra những cái tiêu chí, nó rất rõ ràng. Các bạn chỉ cần giao dịch làm sao kiểm soát rất là nhỏ và lợi nhuận chỉ cần tháng có thể là 5%, 10% hay là nhiều thì đến 20%. Nhưng nếu chúng ta chỉ cần 5% một tháng thôi thì một năm là chúng ta cũng sẽ có được 60% rồi. Một con số thực ra là nó so với lãi suất ngân hàng và so với những cái kênh khác thì nó là con số rất là lớn. Nhưng mà đôi khi chúng ta quen kiếm nhiều tiền trên thị trường, chúng ta được nhiều mất nhiều và chúng ta vẫn theo một cái lối mòn là chúng ta bị cuốn theo thị trường và muốn gọi là x mấy, nó rất dễ dẫn đến cái thua lỗ. Với những cái cách đánh như thế thì thực ra nó sẽ không phù hợp ở cái việc cung cấp chiến lược. Cho nên là chúng ta phải thực sự là thay đổi những cái tư duy. Chúng ta có thể kiếm 20-30% lợi nhuận một năm. Nhưng mà nếu chúng ta ổn định được con số này về lâu dài và chúng ta có khoảng 500 hay 1.000 khách hàng copy theo, số tiền copy theo có thể lên tới vài trăm ngàn đô, thậm chí có thể 1 triệu đô nếu như các bạn duy trì được cái chiến lược mà trong khoảng độ 1 năm, 2 năm ổn định như thế thì chúng ta sẽ có được cái số lượng tiền follow theo, số vốn sẽ rất là lớn. Đến khi đó thì chúng ta sẽ có được những cái thu nhập nó cực kỳ lớn, cái thu nhập thụ động mà từ cái việc mà lãi kép mang lại. Có thể một tháng là chúng ta có thể thu nhập tới vài trăm nghìn đô là hoàn toàn có thể. Trong khi đó thì một cái tài khoản để mà mở cung cấp cái chiến lược để copy thì các bạn đối với tài khoản tiêu chuẩn thì chỉ cần vốn là 500 đô và đối với tài khoản Pro thì yêu cầu vốn là 2.000 đô. Thì tùy vào vốn thì các bạn có thể lựa chọn cái tài khoản nào cho nó phù hợp. Và tôi nghĩ là 500 đô thì rất nhiều người có thể có. Nhưng mà để các bạn có thể tạo ra một cái thu nhập mà khoảng từ 500 đô mà tạo ra cái thu nhập lên tới vài nghìn đô hay là vài chục nghìn đô hay là vài trăm nghìn đô thì nó rất là khó. Nếu như các bạn tự giao dịch và chỉ có được mấy khoản thu nhập từ cái lợi nhuận mình tạo ra thôi thì nó rất là khó. Nhưng nếu các bạn sử dụng cộng đồng sao chép này và các bạn ổn định được cái lợi nhuận trong vòng 1 năm, 2 năm thì con số lợi nhuận kép nó có thể lên tới vài trăm nghìn đô. Tôi thấy là một số bạn đang gọi là làm khá tốt cái điều này. Cho nên nếu các bạn muốn có được những cái lợi nhuận kép và thu nhập thụ động thì các bạn hãy rèn luyện nhé. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn mở một cái tài khoản để làm master. Các bạn theo dõi trên màn hình nhé. Sau khi mà các bạn mở tài khoản tại Xnet rồi thì các bạn đăng nhập vào như thế này. Tôi sẽ để cái link ở phần mô tả thì các bạn có thể ủng hộ cho kênh nhé. Các bạn vào phần giao dịch xã hội này. Rồi các bạn kéo xuống dưới cùng này. Các bạn sẽ tạo một cái chiến lược mới. Tên chiến lược. Đây tôi sẽ lấy một cái ví dụ như này cho các bạn dễ hiểu. Tên chiến lược là ví dụ như ở đây. Đây là tên chiến lược này. TP99 này. Gold Jugen này. Apple Investment này.
Dragon on Go Trader, đây là tên chiến lược. Thì các bạn có thể đánh là cái gì cũng được, ABC gì đấy thì các bạn tùy các bạn. Đây nó có tối thiểu là 10 ký tự nhé. Đây là phần mô tả chiến lược thì các bạn có thể mô tả gì cũng được. Đây là tôi ví dụ. Đây là phần mô tả này, chính là cái phần giới thiệu này. Đó, thì bạn giới thiệu như thế này. Đây. Đấy, win. Đó. Thì cái này các bạn mô tả cái gì cũng được. Tối đa là 150 ký tự này. Mật khẩu. Phần mật khẩu ở đây thì cũng chính là cái mật khẩu của MT4. Cái mật khẩu MT4 mà hệ thống cấp cho mình để mình giao dịch, để làm tài khoản master. Đây là những cái điều kiện của mật khẩu. Các bạn xem nhé. Sau đó các bạn ấn tiếp tục. Tới đây rồi thì hệ thống sẽ cho ta lựa chọn hai loại tài khoản. Một tài khoản tiêu chuẩn và một tài khoản chuyên nghiệp. Tài khoản tiêu chuẩn yêu cầu vốn tối thiểu là 500 USD. Tài khoản chuyên nghiệp thì yêu cầu là 2.000 USD. Chúng ta chọn phần hoa hồng. Hoa hồng thì chúng ta có thể chọn từ 0 đến 50%. Ban đầu thì các bạn có thể chọn ở mức thấp 0 hoặc 5% gì đấy để thu hút mọi người sao chép cũng được. Sau chúng ta có thể đổi. Đó. Tôi hay chọn là 20%. Đòn bẩy thì hệ thống cho chọn tối đa là 1-200 thôi. Đơn vị là để là USD. Nếu các bạn vốn ít thì các bạn có thể chọn loại tiêu chuẩn cũng được. Khi mà các bạn chọn cái 500 này thì sau này khi chúng ta lời nhiều lên ấy, thì nó có cái lợi. Đấy là cái phần trăm lời nó ra rất là nhanh. Ví dụ như khi chúng ta lãi đến 5.000 đô rồi thì chúng ta lãi 10% nó cũng chỉ là 500 đô thôi. 10% của số vốn lúc đấy là 500 đô, nhưng cái phần trăm tài khoản ấy sẽ lời cho ban đầu là 100%. Cho nên là khi chúng ta mà lời ra nhiều rồi ấy, thì chúng ta nhân cái số tương đối lên nó rất là nhanh. Còn nếu chúng ta chọn 2.000 đô thì đương nhiên là nó sẽ, cái số tương đối, số phần trăm ấy, nó sẽ tăng chậm hơn. Cho nên là cái này thì các bạn lựa chọn. Ví dụ tôi chọn là 2.000 đô đi. Chúng ta ấn tiếp tục. Đến đây thì hệ thống đã sinh ra một cái tài khoản MT4. Và đây là cái server máy chủ. Chúng ta có thể nạp tiền. Thì nếu chúng ta nạp mới, chúng ta ấn vào nạp tiền mới. Đấy, chúng ta có thể chọn những cái phương thức nạp tiền này. Các cái cách nạp tiền thì tôi đã có một cái video hướng dẫn riêng rồi, các bạn có thể theo dõi nhé. Còn nếu không thì chúng ta sẽ có thể chuyển tiền từ những cái tài khoản chúng ta đang để sẵn, chẳng hạn như tôi sẽ để sẵn tiền đây. Chúng tôi chỉ cần chuyển nội bộ sang. Đây là chuyển giữa các tài khoản này. Còn giữa các tài khoản là các tài khoản trong cái vùng cá nhân này. Còn đến một người dùng khác có nghĩa là mình sẽ chuyển sang cho một cái người mà mang tên khác, đăng nhập bằng một cái email khác. Nhưng mà Xnet chỉ cho phép là chuyển một tháng tối đa là 500 đô đến một người dùng khác. Còn nếu mà chuyển giữa các tài khoản là trong cùng vùng cá nhân ấy, thì Xnet không giới hạn. Các bạn hạn mức là có thể chuyển đến 1 triệu đô một ngày. Chúng ta sẽ kéo để chọn cái tài khoản mới nhất vừa rồi này. Đó. Sau đó chúng ta sẽ đánh số tiền 500 hoặc bao nhiêu thì tùy các bạn. Chúng ta ấn tiếp tục là tiền sẽ sang. Để mà xem lại cái tài khoản vừa rồi ấy, thì chúng ta vào cái phần tài khoản của tôi này, vào phần thực này, cái phần phân loại này, chúng ta sẽ chọn cái phần mới nhất thì sẽ ra được cái tài khoản mà chúng ta vừa mở. Ở đây tương tự thì chúng ta sẽ có những cái phương thức tìm cũ nhất, hay là tiền ký quỹ khởi dụng, hay theo tên. Phần thử nghiệm đây là chúng ta mở tài khoản demo rồi. Phần đã lưu đây là những cái tài khoản mà lâu không giao dịch thì nó sẽ chuyển sang cái phần lưu trữ này. Nếu như các bạn bị lưu trữ mà các bạn chỉ cần ấn kích hoạt lại như này thì nó sẽ trở về cái bên thực này. Nếu các bạn mà không nhớ cái server của nó thì các bạn có thể kích vào đây. Các bạn
xem phần thông tin tài khoản thì sẽ có số tài khoản này, sẽ có máy chủ này, là các bạn có thể đăng nhập ở trên điện thoại hoặc ở trên máy tính các bạn giao dịch. Trở lại cái tài khoản của chúng ta, khi mà chúng ta nạp vào đây chúng ta giao dịch thì bao lâu chúng ta sẽ được hiện ở trên cái app Social Trading. Khi mọi người copy theo ấy, sẽ phải tải cái Social Trading này, cái app ở trên điện thoại, chứ trên máy tính là chúng ta chỉ để xem như này thôi. Chúng ta chỉ để xem chứ chúng ta không có chỗ đăng nhập để sao chép, mà chúng ta bắt buộc phải sao chép ở trên khách hàng đấy, phải sao chép ở trên app. Bây giờ tôi sẽ cho mọi người xem cái điều kiện để chúng ta được hiện cái chiến lược của chúng ta trên này. Nó như thế này. Nếu như chúng ta muốn hiện lên đây thì nó phải có điều kiện, chứ các chiến lược mới là sẽ chưa được hiện trong này. Khi mà chúng ta nạp tiền vào cái chiến lược chúng ta vừa tạo ra này thì nó sẽ hiện lên cái chữ là có sẵn để đầu tư. Nó chỉ hiện như này thôi. Nếu chúng ta chưa nạp tiền thì nó sẽ không hiện cái màu xanh lên, có nghĩa là chúng ta chưa thể gửi cái chiến lược này cho người khác để người khác có thể copy, mà chúng ta phải nạp tiền vào thì nó sẽ hiện màu xanh này. Khi đó thì hệ thống sẽ cấp cho ta một cái đường link như này, thì nó có cái mã QR này, chúng ta có thể chụp mã hoặc là chúng ta có thể ấn vào sao chép liên kết này, chúng ta gửi cho người thân. Thì khi đó thì người thân có thể bắt đầu vào sao chép được cái chiến lược của chúng ta rồi. Nhưng cái chiến lược này sẽ chưa được hiện lên trên cái app Social Trading, mà chúng ta chỉ có thể gửi tới cho cái người mà cần sao chép, cho người quen thôi. Hoặc là chúng ta dùng cái link này chúng ta đưa lên các cái diễn đàn Facebook gì đó. Rồi, thế thì cái điều kiện, đây là điều kiện này. Giá trị nạp tối thiểu là 500 đô. Điều kiện để nó hiện lên cái màu xanh này để chúng ta có cái link đấy. Thì nạp tối thiểu phải là 500 đô, giá trị tài sản phải cao hơn hạn mức là 100 đô. Có nghĩa là nếu như chúng ta mà giao dịch một thua lỗ dưới 100 đô thì nó cũng không hiện lên cái link này nữa. Tổng tài sản phải thấp hơn hạn mức là 200.000 đô, có sẵn để đầu tư. Khi mà chúng ta giao dịch một thời gian để chúng ta muốn cái chiến lược của chúng ta nó được hiện lên như thế này, hiện lên trên cái hệ thống Social Trading này, thì cái điều kiện của nó sẽ là đây. Hiện tại là cái chiến lược này của tôi là đang không được hiện trên hệ thống, bởi vì cái chiến lược nó còn mới. Điều kiện để hiện lên là thứ nhất là tài khoản phải được xác minh đầy đủ, bao gồm cả hồ sơ kinh tế, tức là xác minh ID và xác minh địa chỉ là đầy đủ rồi. Giao dịch thì phải là 10 hoặc nhiều lệnh, nhiều hơn nữa lệnh giao dịch đóng, tức là mình phải đóng ít nhất là 10 lệnh rồi. Không có hoạt động dưới 7 ngày bao gồm cả cuối tuần. Có nghĩa là trong vòng 7 ngày mà không phát sinh giao dịch thì nó sẽ không được hiện nữa. Thì các bạn mỗi ngày hoặc là ít nhất là trong vòng 6 ngày các bạn phải giao dịch một lệnh. Tuổi thọ của chiến lược đấy, thì cái chiến lược này cần hoạt động ít nhất là 30 ngày. Như cái chiến lược này của tôi thì tuổi thọ của nó chưa được hiện lên, vì tuổi thọ của nó mới có 26/30. Như vậy là nó cần 4 ngày nữa hoạt động để có thể được hiện trên app. Như vậy thì các bạn cũng không nên sốt ruột khi mà cái chiến lược của mình chưa được hiện trên app nhé. Các bạn muốn được hiện lên như này thì các bạn cần phải đáp ứng thỏa mãn cái điều kiện là giao dịch liên tục trong vòng 30 ngày và tài khoản phải có lời. Trên cái hệ thống Social Trading này nó sẽ có chia theo những cái danh mục. Thứ nhất là các chiến lược được copy nhiều nhất, đây là số người sao chép. Thứ hai là lợi nhuận rủi ro thấp, tiếp nữa là lợi nhuận cao nhất trên tháng, rồi cao nhất trên 3 tháng, mức hoa hồng thấp. Hoa hồng thấp ví dụ như đây là 0% này. Đây là những cái chiến lược mới sẽ được hiện ở dưới dòng này. Nếu như chúng ta được hiện lên rồi thì nó sẽ sắp xếp theo những cái
tiêu chí này. Tí nữa tôi sẽ đăng nhập ở trên cái app trên điện thoại để các bạn có thể xem được cái số người sao chép trong cái chiến lược như này. Bây giờ chúng ta sẽ thử kích vào một cái chiến lược được nhiều người copy nhất này. Ở đây chúng ta có là 1.300 nhà đầu tư. Cái mức lợi nhuận này của tài khoản này là 338% rồi. Điểm rủi ro là chỉ có 1/10 thôi. Hoa hồng cái chiến lược này chỉ thu là 5%. Lần 7 đây. Tài khoản này có giao dịch là 2 mã. Một mã là cặp euro và một mã là cặp Úc trên Canada. Euro là giao dịch 86%. Ở đây là phần các lệnh đang mở, có nghĩa là các lệnh đang có trạng thái. Hôm nay là cuối tuần, cho nên là cái lệnh này là lệnh đang giữ của tuần nhé. Lợi nhuận đang tạm thời là âm như thế này. Khối lượng đây. Và cái chỗ này là chỗ lịch sử lợi nhuận của từng tháng này. Có những tháng lời, có những tháng như này là âm. Hiện tại tháng 11 thì lợi nhuận đang là cao nhất, gần 40%. Chúng ta có thể chọn theo từng tháng như thế này, hoặc là theo năm 2021. Đây. Thế chúng ta muốn xem lại lịch sử của chiến lược thì chúng ta kích vào đây. Đây là những cái lệnh đã đóng. Đó. Chúng ta có thể xem cái chiến lược này. Đây, lợi nhuận đây. Điểm rủi ro, hoa hồng, nhà đầu tư là 506 nhà đầu tư. Dữ liệu lịch sử. Đó. Bây giờ tôi sẽ đăng nhập trên app cho các bạn xem nhé. Đây là trên app. Với cái chiến lược của các bạn ấy, hoặc là các chiến lược nào mà các bạn theo dõi thì các bạn sẽ kích vào cái hình ngôi sao đây này. Đó, thì nó sẽ nhảy lên cái phần mà chúng ta đánh dấu là phần ưa thích này. Đó. Đây là cái phần ưa thích, nó sẽ bao gồm những cái chiến lược mà chúng ta đã kích vào cái ngôi sao. Dưới này ấy, là cái phần tổng kết là được copy nhiều nhất, thì chúng ta nhìn thấy cái nhà đầu tư đây này, 1251 này. Đứng thứ hai là có 740 nhà đầu tư này, đứng thứ ba là 642 nhà đầu tư này, đứng thứ 4 là 506, đứng thứ 5 là 370, rồi 300, 240. Đó, khi các bạn mà đạt được những cái mốc mà tới vài trăm đến cả ngàn như này thì lúc này cái thu nhập thụ động nó sẽ vô cùng là lớn. Những cái lãi kép mà các bạn có thể thu nhập về nó rất là lớn. Ở đây là cái phần mà nó thể hiện những cái mà chúng ta đi đầu tư. Khi mà ở trên app này tôi muốn sao chép một chiến lược nào đó thì chúng tôi sẽ phải nạp tiền. Ta vào đây và chúng ta sẽ tiến hành nạp tiền. Thì cái phần nạp tiền trên app này nó sẽ tách bạch với cái phần nạp tiền của bên nhà cung cấp chiến lược, tức là nó không liên quan gì đến cái phần mà chúng ta nạp để chúng ta tự giao dịch. Chúng ta nạp và tự giao dịch thì nó cũng giống như là cái người cung cấp chiến lược, giống như master nạp để giao dịch vậy. Thì cái tiền đấy nó tách bạch, nó không liên quan gì đến cái tiền mà chúng ta nạp trên app này. Tiền nạp trên app này chúng ta chỉ có thể đi để sao chép các cái chiến lược. Đó. Ví dụ như tôi là tôi đã thử sao chép cái chiến lược của tôi. Thì lợi nhuận là tôi đầu tư là 1.232 đô. Thì lợi nhuận nó mang lại kết quả là lãi là 1.378 đô. Đối với các bạn mà đang có nhiều cái chiến lược master ấy, hoặc các bạn vừa giao dịch những tài khoản riêng của mình và vừa cung cấp một số các chiến lược, thậm chí là cung cấp chiến lược ở trên các cái sàn khác nhau. Để đơn giản nhất thì các bạn có thể sao chép lại chính những cái tài khoản mình giao dịch. Thì chúng ta có thể giao dịch ở trên một tài khoản thôi, sau đó chúng ta có thể copy
sang những cái tài khoản khác, thậm chí ở trên các cái nền tảng khác, bằng cách là chúng ta hãy vào trang MT4 Copy này. Thì cái trang này nó cũng giống như là một cái con robot sao chép ấy. Thì chúng ta có thể đăng ký tài khoản ở trên này và chúng ta tạo ra một cái tài khoản master. Sau đó chúng ta lại follow chính cái tài khoản của chúng ta. Như thế thì chúng ta chỉ cần giao dịch ở trên một tài khoản thôi là chúng ta có thể sao chép cho những cái tài khoản khác nhau. Thì lúc ấy công việc sẽ rất là đơn giản. Đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ đăng ký. Chúng ta sẽ đăng ký tên, biệt hiệu, email các thứ, mật khẩu, số điện thoại, ID, giới thiệu không có thì các bạn không cần điền. Sau đó thì các bạn có thể đăng nhập vào. Khi đăng nhập rồi thì chúng ta, đây là trang chủ của trang này. Chúng ta sẽ vào phần tài khoản, chúng ta vào phần chiến lược mới, chúng ta vào phần thêm chiến lược. Thì chúng ta cũng có hình đại diện hay tên chiến lược, mô tả. Sau đó chúng ta thêm chiến lược. Khi mà thêm chiến lược xong mà được phê duyệt thì nó sẽ hiện ra như thế này. Sau đó thì chúng ta sẽ kích vào đây. Chúng ta ấn bắt đầu sao chép. Chúng ta sẽ đánh cái số tài khoản MT4 mà chúng ta cần sao chép, máy chủ. Thì chúng ta có thể chọn ở đây hoặc chúng ta gõ ra cũng được. Ví dụ như EXNet mấy đó. Đấy. Thậm chí là chúng ta có thể đổi thành như thế này. Chúng ta đánh mật khẩu. Tôi chú ý một tí là khi mà với tài khoản sao chép, tài khoản follow thì chúng ta phải đánh là mật khẩu giao dịch. Chúng ta có thể chọn là 20% một tháng hay là bao nhiêu đô một tháng gì đó. Đây là chúng ta chọn phương thức trả hoa hồng cho master. Nhưng mà thực tế thì ở website này người ta chưa áp dụng cái thu hoa hồng, mà nó chỉ là cái chỗ để chúng ta có thể copy thôi, đồng ý với chính sách. Sau đó chúng ta đánh số tài khoản MT4 này, đánh mật khẩu vào. Sau chúng ta ấn lưu. Đó. Sau khi được phê duyệt thì nó sẽ sao chép một cái tài khoản master của chính chúng ta. Tôi lưu ý lại một chút là khi mà chúng ta tạo chiến lược, tên chiến lược, mô tả, chỗ này là chúng ta sẽ phải đánh cái MT4 và mật khẩu. Nhưng mà do là tài khoản master nên chúng ta chỉ cần đánh cái mật khẩu view thôi, mật khẩu nhà đầu tư, và cũng máy chủ, vốn yêu cầu thì chúng ta đặt bao nhiêu cũng được. Hoa hồng thì chúng ta có thể là đặt bao nhiêu cũng được. Cái này là yêu cầu đối với nhà sao chép, đối với những người sao chép khác. Đó, chúng ta có lưu ý gì không? Sau đó chúng ta thêm chiến lược. Như vậy là chúng ta sẽ tự thêm cái chiến lược của chúng ta vào đây. Sau đó chúng ta lại tự follow cái chiến lược của chúng ta. Đó, chúng ta tìm cái chiến lược của chúng ta đâu thì chúng ta sẽ tự follow vào, tự bắt đầu sao chép vào. Như thế thì chúng ta sẽ có một cái con robot copy mà chúng ta miễn phí. Chúng ta không phải đi thuê VPS và chúng ta không phải đặt những con robot copy, bởi vì những con robot copy nó sẽ rất hay bị đơ và nó hoạt động nó sẽ không được chính xác, giống như cái website cung cấp miễn phí như này. Như vậy là các bạn, nếu như chúng ta mà có nhiều tài khoản mà chúng ta muốn sao chép cái chiến lược sang, hoặc là chúng ta có một cái page view của một ai đó mà giao dịch tốt, thì chúng ta có thể đặt lên đây và chúng ta có thể làm những cái sao chép sang tài khoản của chúng ta một cách hiệu quả. Như vậy là tôi đã hoàn thành cái video để hướng dẫn các bạn có thể trở thành một cái master cung cấp chiến lược ở trên hệ thống social trading của XNet. Thì tôi chúc cho các bạn làm sao để cố gắng rèn luyện, kiểm soát được khối lượng và có thể chiến thắng được cái thị trường này. Ngoài cái việc mà tạo ra lợi nhuận cho mình thì có thể tạo ra lợi nhuận cho cả cộng đồng, và lúc đó chúng ta sẽ có được cái thu nhập kép, thu nhập tự động rất là lớn.
Thì chúc các bạn có thể rèn luyện và chiến thắng được cái thị trường này. Tất nhiên là cái số lượng người mà có thể làm được cái việc này sẽ không nhiều. Tôi nghĩ là chỉ có khoảng độ vài % thôi. Nhưng nếu các bạn mà làm được thì các bạn sẽ có được cái thu nhập rất là lớn. Các bạn có thể có số vốn nó không nhiều, thậm chí là các bạn sinh viên mới ra trường có số vốn không lớn, thì các bạn có thể rèn luyện bằng các cái tài khoản demo trước. Sau đó thì các bạn mới có thể tiến hành bằng cái tài khoản thực và tài khoản vốn ít thôi, tài khoản khoảng 500 đô chẳng hạn. Nhưng mà các bạn rèn luyện và đánh volume có thể là 0,01, 0,02 thôi, nhưng mà các bạn cố gắng rèn luyện thì sau một thời gian mà các bạn làm được thì các bạn sẽ có cái quả ngọt. Không nhất thiết là các bạn phải có số vốn lên tới vài nghìn hay là vài chục nghìn đô, vài trăm nghìn đô. Lúc đó thì với những người có vốn như thế thì có thể là người ta không nghĩ đến cái việc mà rèn luyện để có thể mang lại cái lợi nhuận thu nhập kép. Nhưng mà với các bạn mà có vốn ít thì các bạn nên rèn luyện để các bạn có được cái thu nhập kép từ cộng đồng. Và tôi nghĩ là không nhiều bạn có thể làm được, nhưng nếu các bạn cố gắng thì thành công nó sẽ đến và các bạn sẽ kiếm được rất nhiều tiền các bạn nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu như mà cần tư vấn gì thì các bạn có thể inbox cho chúng tôi qua Telegram và chúng tôi sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn sớm nhất có thể. Xin chào, hẹn gặp lại.